Rồi làm sao nữa con? Con bí luôn rồi. Để mẹ giúp con nha. Bây giờ thì nàng tiên cá sẽ xuất hiện nè. Nàng sẽ cất tiếng hát giúp cho lâu đài cát được dựng lên trở lại. Đúng rồi, giọng hát của nàng tiên cá là phép thuật đó mẹ. Và các bạn khác cũng hát để giúp cua và cá mập dựng lại lâu đài. Và câu chuyện dưới đáy biển của mình đến đây là hết rồi. Mẹ và bé hãy thả bay trí tưởng tượng với bộ ghép hình thế giới đại dương Colgate, cùng các nhân vật thú vị và những câu chuyện đầy bất ngờ. Mẹ nhớ ghi lại và chia sẻ các câu chuyện của bé trên Facebook Colgate Việt Nam để có cơ hội nhận những phần quà vô cùng hấp dẫn nhé.